Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh kiến nghị thành phố cần sớm ban hành chính sách hỗ trợ và quản lý đối với loại hình nhà ở riêng lẻ, nhà do hộ gia đình, cá nhân tự đầu tư cho công nhân, người lao động thuê, tức hệ thống nhà trọ đang phổ biến trên địa bàn. Tổng kinh phí dự kiến sửa chữa, cải tạo để đảm bảo tiêu chuẩn cho hệ thống nhà trọ này là khoảng 760 tỷ đồng. Theo kết quả kiểm tra, khảo sát của Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh, trong số 60.470 công trình nhà ở riêng lẻ, nhà trọ do người dân tự đầu tư xây dựng cho công nhân, người lao động thuê trên địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh, có khoảng từ 7 đến 18% không đạt tiêu chí về diện tích, dưới 5 m2 mỗi người. Khoảng 2% không đạt về tiêu chí về cơ sở vật chất, khoảng từ 32% đến 36% không có hồ sơ thiết kế phòng cháy chữa cháy.